Mời mọi người xem sâu nha. Rồi, mấy con sâu này, sâu rớm nè. Ở trên cây hoa. Hoa này gọi là hoa. Cái đồng tiền của mình nè. Đây nó ăn nó đục lỗ mấy cái lá nè. Ăn mấy cái lá này một con sâu ha. Con này là một con phải không? Hai con ha, ba con ha, trời ơi, trứng của nó nè, yêu quỳnh cất của nó nè, con tiền rất là đẹp gì đó, mà nó ăn, ở dưới này có thêm một con nè, chú chiếu chứ, chú chiếu hay sâu ta, nó mà bò dưới này, đó. Sơ sát hoa người ta ở trên, mấy con dưới xíu nè, ba bốn con sâu luôn, ít đâu. Con này nữa. Con mèo sống nổi với nó. Trời ơi, sâu con quá nè. Ôi ôi, trời ơi. Ôi ôi. Tội nghiệp luôn, heo của tôi quá đi.